Cái vấn đề nghiên cứu chính của tôi là về các vật liệu sinh học, ví dụ như MTA hoặc là vấn đề về màng biofilm. So I hope everybody can get a useful information and about the endodontic microsurgery. Tôi rất hy vọng là sau buổi ngày hôm nay thì tất cả các quý vị có thể có được những thông tin hữu ích liên quan đến vấn đề về phẫu thuật nội nha. Yeah. Okay, I'm gonna start. Can I start? Yes, I think. Yeah, you can Bây start giờ now. thì thầy sẽ bắt đầu bài thuyết trình ngày hôm nay ạ. Okay. Today the title. Recording in progress. Okay. Today the title is Clinical Guidelines for Successful Endodontic Surgery. I'm going to start with the terminology. Chủ đề của bài ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về các cái guideline trên lâm sàng liên quan đến phẫu thuật nội nha, và thầy sẽ bắt đầu bằng các vấn đề liên quan đến yếu tố thuật ngữ. Okay. Endodontic surgery is a branch of dentistry that is concerned with the diagnosis and treatment of lesions of endodontic origin. And so that do not respond to conventional, traditional endodontic therapy, or it cannot be treated by conventional endodontic treatment. Trước tiên chúng ta cần hiểu là phẫu thuật nội nha là gì. Thì đây là một cái chuyên ngành nhỏ trong nha khoa và nó liên quan đến những vấn đề về chẩn đoán cũng như là điều trị những cái tổn thương liên quan đến nội nha mà có bắt nguồn từ nội nha, nhưng nó lại không thể điều trị bởi những cái điều trị nội nha thông thường, hoặc là nó không đáp ứng, hoặc là nó không có thể điều trị được bằng những cái phương pháp điều trị nội nha thông thường, thì khi đó chúng ta sẽ phải cần sử dụng đến cái phẫu thuật nội nha. I'm gonna talk a little bit about the terminology about endodontic surgery. I'm not sure which terminology do you use. Bây giờ ta sẽ nói một chút về yếu tố thuật ngữ, bởi vì là thầy cũng không chắc rằng chúng ta đã sử dụng hiện tại là chúng ta đang sử dụng cái thuật ngữ nào để nói về cái vấn đề phẫu thuật nội nha này một cách đầy đủ nhất. Many dentists use apicoectomy for express the endodontic surgery, but I don't think it's correct. Có rất là nhiều bác sĩ thì sử dụng cái từ này, vì cái này nó liên quan đến tiếng Anh một chút, nó gọi dịch tạm ra nó là một cái phẫu thuật cắt chóp. Thì thầy không nghĩ rằng cái từ apicoectomy này nó là một từ có thể diễn đạt đầy đủ được cái ý nghĩa của cái việc mà chúng ta muốn diễn tả là từ phẫu thuật nội nha. Because apical is a root tip and the ectomy is cut out, so it just means that cutting out root tip. Thì cái từ này nó gồm có hai từ. Cái từ apical ấy, tính là cái phần mà cái phần chóp răng, còn ectomy tức là cái phần ở phía ở phần phía sau ấy, tức là ý nghĩa là mình cắt đi phần chóp ấy. Thì như thế nó chỉ, nếu như mình sử dụng cái từ này thì nó mới chỉ có nghĩa là cắt chóp thôi, nó chưa thể hiện đầy đủ những cái việc mà mình sẽ làm khi mà trong phẫu thuật nội nha. The better word is periapical surgery. Peri means around, and the apical means root apex. So it means the surgical procedure and around the periapex. Có một cái từ thứ hai thì có vẻ là tốt hơn một chút, đấy là người ta gọi là phẫu thuật quanh chóp. Thì cái phẫu thuật quanh chóp này gồm có hai thành phần, cái từ peri tức là cái phần mà xung quanh, còn apical tức là cái phần liên quan đến apex. Thì cái từ này nó cũng đã đầy đủ hơn cái từ trước mà mình đã dùng rồi, tuy nhiên thì nó cũng chưa phải là trọn vẹn. Much better word is periradicular surgery. Peri means around and radicular means root. So it means all the surgical procedures around the root. So it's the better. Từ thứ ba mà chúng ta có thể dùng, chúng ta sẽ tạm dịch là phẫu thuật quanh chân răng. Thì cái này nó cũng đã rộng hơn hai cái từ trước đó. Nó cũng gồm có hai phần, từ peri tức là xung quanh và radicular là cái phần chân răng. Tức là mình muốn nói rằng tất cả các phẫu thuật liên quan đến cái vùng quanh chân răng. As you know, the most appropriate word is endodontic surgery. Endo means inside, the odonto means the tooth. So it means all the surgical procedure related to the endodontic treatment.
Tuy nhiên thì cái từ mà có thể nói là diễn đạt đầy đủ nhất mà chúng ta sẽ dùng cái thuật ngữ này để có thể mô tả được cái phẫu thuật nội nha, đấy chính là cái từ endodontic surgery. Thì nó sẽ gồm có hai phần, tức là endo là cái phần ở bên trong và cái odon tức là phần răng, thì nó sẽ liên quan đến tất cả các phẫu thuật nội nha sẽ liên quan cả yếu tố điều trị ở bên trong cũng như phần xung quanh răng. Thì như thế cái cụm từ này nó sẽ diễn đạt đầy đủ nhất cái ý nghĩa của phẫu thuật nội nha. So the apicectomy means the cutting of the root apex. No root end preparation or filling, so it is incorrect. Và như lúc nãy mình nói thì cái từ đầu tiên là apicoectomy, tức là phần phẫu thuật cắt chóp thì nó chỉ có nói về cái phần là mình cắt cái phần apex ở phía trên thôi, mà không có đề cập đến cái phần là mình sẽ sửa soạn và hàn ngược trong quá trình mình làm. Như thế thì nó cũng chưa có đầy đủ lắm. And the periapical surgery means the surgical procedure around the root apex. It is better, but not enough. Còn phẫu thuật quanh chân răng thì như lúc mình cũng nói là một cái quy trình nó cũng đã đầy đủ hơn rồi. Tuy nhiên nó cũng vẫn là chưa có đủ lắm. So the perioreticular surgery means the surgical procedure around the entire root. So it includes root perforation repair and root amputation, etc. But as so it is acceptable. Còn từ thứ ba đấy là phẫu thuật quanh chân răng, thì nó sẽ bao gồm những cái quy trình phẫu thuật mà liên quan đến toàn bộ cái chân răng. Ví dụ như là chúng ta có thể sửa soạn những cái phần lỗ thủng hoặc là những cái việc mà cắt chóp, thì cái từ ngữ này nó cũng thể chấp nhận được, tuy nhiên thì nó cũng chưa có được trọn vẹn. So endodontic surgery means that all the surgical procedures related to endodontics, such as intentional replantation. So it is appropriate terminology. Và từ cuối cùng đấy là phẫu thuật nội nha, thì nó sẽ mô tả toàn bộ các cái quy trình phẫu thuật mà liên quan đến nội nha, kể cả cái việc là chúng ta sẽ điều trị nội nha phía mà chúng ta cấy lại răng ấy, tức là chúng ta nhổ răng ra, điều trị tủy bên ngoài rồi sau đó chúng ta cắm lại răng, thì cái nó cũng nằm trong cái phẫu thuật nội nha đó. Thì cái từ này là một từ có thể nói là mô tả đầy đủ nhất, chính xác nhất. So I hope every audience here use the endodontic surgery from now on. Thế nên là thầy rất là hy vọng là các quý vị bác sĩ tham gia buổi hội thảo ngày hôm nay cũng sẽ từ giờ mình sẽ dùng cái từ là endodontic surgery, thì nó sẽ là cái từ mô tả đầy đủ nhất những cái phẫu thuật nội nha. So the endodontic surgery or surgical endodontics is the most appropriate word. Và phẫu thuật nội nha hay còn gọi có hai cách để gọi trong tiếng Anh thì như thế đấy là một trong những cái thủ thuật mà có thể nói là đòi hỏi cái độ chính xác rất là cao. And but I would like to let you know that the microscope is the essential equipment for the endodontic surgery. So we can call, if you use the microscope, we can call this surgical procedure as an endodontic microsurgery. Đây chúng ta nhìn thấy trên màn hình đấy là một cái ống microscope. Thì cái microscope này là một trong những cái thiết bị mà rất là cần thiết trong quá trình mà chúng ta thực hiện cái phẫu thuật nội nha. Và nếu như trong trường hợp mà chúng ta phẫu thuật nội nha dưới sự hỗ trợ của cái microscope này, thì chúng ta có thể gọi cái phẫu thuật nội nha của chúng ta gọi là microsurgery, tức là phẫu thuật dưới kính, dưới sự hỗ trợ của kính microscope. I don't know how many dentists use microscope, but I hope that the microscope is widely available in Vietnam from now on. Thầy không biết rằng là ở đây có bao nhiêu quý vị bác sĩ đã sử dụng cái microscope này. Tuy nhiên thầy cũng rất là hy vọng rằng cái việc sử dụng kính nó sẽ càng ngày càng phổ biến hơn ở khi các bác sĩ thực hành cái phẫu thuật nội nha này ở Việt Nam. So from now on, I'm gonna show you the indications of the endodontic microsurgery. It includes the irretrievable materials, procedural accidents, and diagnosis of root fracture. Bây giờ chúng ta sẽ đi nói đến các cái chỉ định của những cái điều trị của cái phẫu thuật nội nha này, thì nó sẽ bao gồm đầu tiên đấy là những cái vật liệu mà chúng ta không thể nào lấy bỏ được bằng những phương pháp thông thường. Thứ hai là những cái phương pháp điều trị. Can you back please? Oh yeah.
Hoặc là những cái vấn đề có tai biến có thể xảy ra trong quá trình điều trị, hoặc thứ ba đấy là những cái chẩn đoán về những cái chẩn đoán do nứt gãy chân răng. Yes. Okay, if you take a look at this X-ray, you can see some radio-packed material beyond the root apex. Ở đây nếu chúng ta nhìn cái đầu tiên chúng ta sẽ nhìn ở trên phim chụp cận chóp này, ở vị trí răng cửa sẽ thấy có một cái phần cản quang rất là lớn ở vùng chóp, và nó liên quan đến cái vật liệu mà chúng ta không thể lấy bỏ được. And there is a periapic inflammation as well. So it is due to the root canal irritants and root canal irritants such as bacteria, and it is also due to the extruded material like this. Thì ngoài ra thì chúng ta còn thấy có một cái phần viêm nhiễm ở vùng quanh chóp nữa, một cái phần thấu quang vùng quanh chóp. Nó liên quan đến nguyên nhân có thể là do từ trong cái ống tủy, hoặc là cũng có thể là do cái phần mà vật liệu nó bị thừa ra ngoài như thế này. So by using conventional endodontics, root canal irritant can be removed, but extruded material cannot be removed by conventional endodontics. Thì trong trường hợp này, nếu mà sử dụng những cái phương pháp điều trị nội nha thông thường ấy, thì chúng ta có thể giải quyết được những nguyên nhân đến từ trong ống tủy. Chúng ta có thể điều trị tủy lại. Tuy nhiên nếu trong tuy nhiên thì cái điều trị tủy lại bằng phương pháp thông thường này thì nó lại không lấy bỏ được đi hết những cái phần mà chất vật liệu, chất xám thừa, chất xám bít thừa trong ống tủy ở phía bên ngoài. So in this case, we should think about the periapic endodontic surgery. Như vậy thì trong trường hợp này chúng ta phải nghĩ đến một cái phẫu thuật nội nha sẽ phải tiến hành. If you take a look here, you can see the periapical lesion, and there is a casting post. So, as you know, it's very, very hard to be removed. So, we need to think about the periapical endodontic surgery for this case. Đây là một trường hợp khác. Nếu như nhìn trên phim chụp cận chóp thì các bác sĩ có thể thấy rằng đây cũng là một cái trường hợp người ta có một cái hình ảnh thấu quang vùng quanh chóp ở vị trí 2 răng, và có một cái chốt cũng tương đối dài ở vị trí 2 răng này, và ở cái chốt này thì hoàn toàn là không có dễ dàng để lấy bỏ ra được. Thế nên để giải quyết những cái vấn đề viêm nhiễm vùng quanh chóp, chúng ta cũng có thể nghĩ đến một cái phẫu thuật nội nha sẽ phải tiến hành. And another case, if you take a look here, you can see the material, the underfilling. Còn đây là một trường hợp khác nữa. Chúng ta cũng sẽ thấy trên phim X quang này thì sẽ có một cái phần điều trị, có một cái phần ống tủy ở phía phần chóp mà chúng ta cũng chưa có đi hết được, chưa tạo hình, chưa làm sạch được. So this part cannot be cleaned by root canal treatment. Và cái này thì chúng ta cũng chưa có tạo hình được gì ở cái vị trí, cái phần ống tủy còn lại. So I decided to resect this part of the root and clean and fill the root canal retrograde. Như vậy thì tôi đã quyết định là sẽ cắt bỏ cái phần chóp mà chưa được sửa soạn này đi, và sẽ tiến hành hàn ngược, làm sạch và tiến hành hàn ngược. This is another indication of the endodontic surgery. Thì đấy là những cái chỉ định mà chúng ta thường hay gặp ở trong những trường hợp mà chúng ta phải tiến hành phẫu thuật nội nha. Yeah, another case is a diagnosis of vertical root fracture. I did the root canal on the three teeth, but after 3 months, the lesion occurred. Và yếu tố thứ ba chúng ta sẽ nói đến ở đây đấy là chẩn đoán về những cái nứt dọc chân răng. Thì ở cái trường hợp này là những răng cửa hàm dưới, và tôi đã tiến hành điều trị nội nha. Tuy nhiên thì sau 3 tháng thì lại xuất hiện một cái vùng thấu quang quanh chóp như thế này. So I was embarrassed to see this result. So I decided to do endodontic surgery to whether the vertical root fracture exists or not.
Thế nên là tôi đã quyết định là sẽ tiến hành phẫu thuật nội nha để thứ nhất là để giải quyết những cái phần viêm nhiễm ở phần quanh chóp này, thứ hai là tôi sẽ muốn kiểm tra xem là cái phần nứt chân răng ấy nó có tồn tại hay không, nó có thực sự là cái nguyên nhân dẫn đến cái này hay không. As after I made the flap, I could see the granulation tissue here. Và sau khi mà tôi lật vạt lên thì tôi nhìn thấy ngay cái ổ viêm nhiễm nó nằm ở ngay đây. And after the granulation tissue was removed, I could see some and I applied the methylene blue solution. I'm gonna talk about it later. And I could find the line here. Và sau khi lấy bỏ cái tổ chức hạt đó thì tôi đã sử dụng xanh methylene. Thì cái này thì nữa thầy sẽ nói kỹ hơn về cái phần này ở phía sau, là để phát hiện cái phần nứt gãy. Và mọi người có thể nhìn thấy là có một cái phần nứt gãy nó có cái màu xanh ở phần phía trên chân răng. I observed the root and the surface using micrometer, and I found the line here. It means the vertical root fracture, so the tooth should be extracted. Và sau đấy thì tôi sử dụng thêm cái gương siêu nhỏ, những cái micro mirror, tức là cái gương rất là nhỏ để đánh giá lại một lần nữa, và tôi nhìn thấy có một cái phần nứt dọc ở chân răng như thế này, và cái răng này thì đã phải nhổ bỏ. So, okay, I talked about the indications, and I'm gonna move on to anatomical considerations of the endodontic surgery. Thì như vậy chúng ta đã nói về những cái chỉ định trong phẫu thuật nội nha rồi. Bây giờ chúng ta sẽ sang phần tiếp theo, đấy là những cái yếu tố mà chúng ta cần phải cân nhắc trong quá trình làm phẫu thuật nội nha. Và yếu tố đầu tiên đấy là yếu tố giải phẫu. The access and the visibility is the most important part for the endodontic surgery. But in anterior teeth, it is easy. But molar teeth, it is very difficult. Yếu tố đầu tiên chúng ta cần phải tính đến đấy là yếu tố đường vào và cái tầm nhìn, cái phẫu trưởng của bác sĩ trong quá trình làm việc. Đối với nhóm răng cửa thì thường rất là dễ, cái đường vào cũng tương đối đơn giản. Tuy nhiên càng ở phía sau, đối với vùng răng hàm thì cái đường vào cũng như là cái phẫu trưởng, cái trường nhìn của bác sĩ nó sẽ càng hạn chế và nó tăng độ khó lên. And some patients cannot open the mouth widely, so it is very difficult to access. And some patients has a very small oral cavity, and in the case, it's also very hard to achieve the access and visibility. Chưa kể đến là có một số bệnh nhân thì họ không thể há miệng quá to trong quá trình mình làm phẫu thuật, và có một số bệnh nhân thì miệng của họ lại tương đối nhỏ nữa. Thì như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến cái quá trình mà khi mình làm phẫu thuật nội nha. So I suggest to you that if you are not expert in endodontics, please start with the anterior tooth, not molar at first, and then gradually move to the premolar and molar teeth. Thế nên là tôi cũng có một lời khuyên dành cho các bác sĩ, nếu như mà chúng ta chưa phải là bác sĩ chuyên về nội nha và chúng ta chưa có kinh nghiệm nhiều, thì chúng ta nên bắt đầu với những cái vùng nhóm răng cửa trước, sau đó thì có thể tiến đến những cái vùng răng hàm nhỏ rồi đến răng hàm lớn. Nhưng mà chúng ta cũng cần, đến với những vùng răng hàm lớn vùng rất là khó, thế nên là đòi hỏi kinh nghiệm cũng như là chuyên gia một chút để có thể xử lý những vùng này. Okay. I'm going to talk about the mandible borer teeth here. Mandible borer teeth area is the most difficult area regarding access because the teeth was located in the very deep portion of the oral cavity. Cái vùng răng hàm hàm dưới ấy, là một trong những vùng mà có thể nói là khó nhất trong quá trình mình làm phẫu thuật nội nha, vì nó là cái vùng mà nằm sâu nhất trong cái khoang miệng của mình, thế nên là cái đường vào của nó sẽ tương đối khó. Also, the buccal bone is very thick, so we should remove lots of bone tissue to access the root tip. It is very hard to get the proper result. Chưa kể đến là cái phần xương ở đây, cái xương bản ngoài ấy, nó cũng rất là dày,
Thế nên là việc mà chúng ta để có thể đến được cái phần chân răng để tiến hành phẫu thuật nội nha thì chúng ta phải phá rất là nhiều xương, phải mở rất là nhiều xương, như thế thì sẽ tương đối khó khăn. Maxillary posterior teeth is also very difficult because of the maxillary sinus. Còn đối vùng hàm trên răng hàm trên ở phía sau á, thì nó có một cái khó khăn khi mà ta làm phẫu thuật nội nha ở đây, đấy là cái phần xoang hàm ở hàm trên. The roots of the maxillary molar located very close to the sinus. If you take a look this right picture, you can see the sinus floor of the sinus is very close to the root, even the furcation area. Chúng ta biết rằng là cái phần răng hàm trên ý, thì nó khá là sát với cả cái xoang hàm trên, và ví dụ như ở trong cái hình này chúng ta nhìn thấy rằng cái phần chân răng hàm trên thì nó gần như là sát với cái sàn xoang, và cái sàn của xoang thậm chí là rất là gần với cái phần chia ở phần chân răng. Thế nên là chúng ta sẽ phải lưu ý đến cái cấu trúc này trong quá trình mà làm phẫu thuật. Okay, so I talked about the difficulty of the molar area. So if you face to the molar area, do not try at one time. Just consider you need to think about referring to the endodontic specialist. Thì tôi đã nói về những cái khó khăn đối với những vùng nhóm răng hàm phía sau, ở hàm trên và hàm dưới, và nếu như trong trường hợp mà các quý vị bác sĩ có bắt đầu điều trị bằng cái nhóm răng hàm này thì tốt nhất là nên là một chuyên gia để có thể xử lý cái phần này, vì nó sẽ tương đối khó. When you get enough experience to the anterior and posterior and the anterior teeth, and you can try. Và khi mà chúng ta đã có kinh nghiệm rồi thì đương nhiên là chúng ta hoàn toàn có thể thử. Nhưng với những người mà mới bắt đầu thì tôi khuyên rằng là chúng ta nên bắt đầu từ những cái vùng dễ trước, rồi sau đó hẵng đến những cái vùng khó ở phía răng phẳng đằng sau. Okay, I'm gonna move on to the surgical considerations from now on. Bây giờ chúng ta sẽ đến phần tiếp theo, đấy là nói về những cái yếu tố liên quan đến phẫu thuật. Okay, the first step of the surgical procedure is a flap elevation. So you need to design the flap. Cái yếu tố đầu tiên liên quan đến phẫu thuật đấy là yếu tố tạo vạt. Chúng ta sẽ cần phải nghĩ đến việc là chúng ta sẽ thiết kế cái vạt như thế nào. Many dentists use this type of a full thickness flap, including the papilla. Thì có rất nhiều bác sĩ sẽ sử dụng một cái vạt toàn phần như thế này, và nó sẽ đi qua cái phần nú lợi. However, this flap results in the recession of the papilla. So, as you know, it's very unaesthetic. Và cái vấn đề mà khi chúng ta tạo những cái vạt như thế này thì có một cái mà chúng ta thường hay gặp sau phẫu thuật, đấy là chúng ta sẽ bị tụt lợi, và như thế thì nó sẽ rất là không ảnh hưởng đến thẩm mỹ, đặc biệt là những vùng răng trước. So I suggest you the papilla-based incision. Thế nên là tôi sẽ khuyên các bác sĩ có thể sử dụng cái đường rạch mình sẽ rạch dưới đáy của cái nú lợi. You can the incision should be done in base of the papilla, so the flap does not include the papilla itself. Thì ở cái đường rạch này chúng ta sẽ thấy rằng cái đường rạch nó không đi ngang qua cái nú lợi nữa, mà nó sẽ nằm ở đáy cái phần nú lợi, và như thế thì cái phần nú lợi sẽ được bảo tồn. And when it comes to osteotomy, these days the size of the osteotomy decreased because of the microscope and the micro instruments. Thì cái việc mà vấn đề mà mở xương thì chúng ta thấy rằng là bây giờ chúng ta đã có rất là nhiều các cái dụng cụ có thể sử dụng được. Chúng ta có những cái dụng cụ rất là nhỏ để có thể tiến hành cái phẫu thuật. So we don't need to
make the bony window large because if the amount of osteotomy increased, the healing rate decreased. Chúng ta hoàn toàn có thể mở những cái cửa sổ xương ấy, không cần thiết phải quá to. Và với những cái hỗ trợ của những cái dụng cụ này thì cái việc mở cửa sổ xương hoàn toàn là không quá khó khăn nữa. Và chúng ta biết rằng nếu như cái kích thước của cửa sổ xương nó càng lớn ý, thì cái quá trình lành thương nó sẽ càng chậm. So I suggest the 4 millimeter in diameter of osteotomy, which allows 3 millimeters ultrasonic chip to move freely. Thế nên tôi sẽ khuyên các bác sĩ là mở cửa sổ xương với đường kính khoảng là 4 mm là đủ. Và với cái đường kính 4 mm này thì nó cũng sẽ giúp cho cái đầu tip siêu âm của mình khi mà làm sạch ấy, với chiều dài là 3 mm là hoàn toàn có thể thực hiện thoải mái rồi ở trong cái cửa sổ xương này rồi. Sometimes I make the surgical template based on CAD/CAM technology to localize the root apex more in detail. Có một số trường hợp thì tôi cũng sử dụng những cái máng hướng dẫn phẫu thuật bằng cắt cam như thế này để có thể trong quá trình mà cắt phẫu thuật nội nha, và cái máng này sẽ giúp cho cái việc phẫu thuật nó trở nên chính xác hơn. I'm going to talk about the amount of the root resection. Tiếp theo chúng ta sẽ nói đến phần là chúng ta sẽ cắt chóp. The amount of root resection is 3 millimeters because most of the teeth have a canal aberration like the accessory canals in the apical of 3 millimeters of the tooth. Thì cái chiều dài của cái chóp mà chúng ta cắt ấy, thì tôi sẽ khuyên mọi người là sẽ cắt khoảng 3 mm, bởi vì theo những các nghiên cứu thì họ thấy rằng là phần lớn các răng ấy, nó sẽ đều có những cái phần chia nhánh hoặc là những cái ống tủy phụ ở 3 mm chóp, ở phần chóp. This if you take a look at this beautiful picture, you can see the many accessory canals and 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeah, 6 accessory canals here. Nếu như mọi người nhìn vào cái hình ảnh này ạ, thì sẽ thấy rằng là ở trong 3 mm cuối này của phần chóp răng chúng ta sẽ thấy có đến khoảng 6 cái ống tủy phụ. This is a real tooth, and I make it by myself. I fill the root canal with the gutta-percha and sealer and make the tooth transparent. Đây là một cái răng hoàn toàn thật và thầy đã làm và để chứng minh là có bao nhiêu cái ống tủy phụ ở cái phần chóp này, và sau đó thầy hàn và bơm cái phần cản quang vào để có thể nhìn thấy được ống tủy phụ ở phần chóp răng. Actually, I was surprised to see this amount of the lateral accessory canals, but it is confined in the apical 3 millimeters. Và tôi cũng đã rất là ngạc nhiên khi nhìn thấy cái số lượng ống tủy phụ nó nhiều như thế này. Nhưng mọi người cũng thấy rằng là cái ống tủy phụ nó chủ yếu tập trung ở 3 mm cuối ở phần chóp răng thôi. And I'm going to talk about the degree bevel of the root end resection. Thế nên là chúng ta sẽ đi tiếp xem rằng chúng ta sẽ cắt cái phần chóp này như thế nào. Cái độ nghiêng cũng như cái độ nghiêng của cái đường cắt nó sẽ là bao nhiêu? It should be perpendicular to the long axis of the tooth to include all the apical accessory canals in this part. Ở cái đường cắt thì tôi khuyên rằng chúng ta sẽ tạo một cái đường cắt vuông góc với cả trục dài của cái thân của cái răng, và ở cái phần cắt này nó sẽ bao gồm toàn bộ những cái ống tủy phụ như cái phần chia nhánh ở cái vị trí mà mình cắt này, phần ở 3 mm cuối mà mình đã cắt. If you provide bezels like 1, 2, 3, you may miss the canal. Còn nếu mà mình không cắt vuông góc mà mình lại cắt chéo, ví dụ như cái đường số 1, số 2, số 1, số 2 mà mọi người nhìn thấy trên ảnh, thì mọi người sẽ thấy rằng là mình có thể miss, mình có thể bị bỏ lỡ mất, hoặc là mình để sót lại một số ống tủy phụ, một cái nhánh nào đó của ống tủy mà mình lại không cắt hết. So I
resect the root end with 3 millimeters and no bevel or slight bevel. Thế nên là tóm lại là gì, tôi sẽ cắt chóp bằng một cái đường vuông góc với cả trục của thân răng, và tôi sẽ cắt với cái chiều dài là 3 mm. Hoặc là có thể tôi sẽ tạo một cái đường cắt vát, nhưng mà vát rất là nhẹ thôi, khoảng từ 0 đến 10 độ thôi, nhưng gần như là vuông góc với cả trục của thân răng. Okay, and root and resect the root and the surface should be inspected using under microscope using micrometer. Và để quan sát cái phẫu trường mà khi chúng ta làm phẫu thuật đó, thì nó cũng rất là quan trọng, và cái việc mà chúng ta có thể kiểm soát cái vùng chóp này thì chúng ta có thể sử dụng cái sự hỗ trợ của kính microscope, hoặc là chúng ta có thể sử dụng những cái gương siêu nhỏ như trên ảnh mà mọi người nhìn thấy. I resected the root end and inspected using micrometer, and I found that the mesiobuccal canal and mesiolingual canal exist. Ở đây trong một cái răng sáo hàm dưới, khi mà tôi tiến hành cắt chóp ở cái vị trí răng sáo này thì và sử dụng cái gương siêu nhỏ này ạ, thì chúng ta sẽ thấy là có hai cái ống tủy ở phía ngoài gần và gần trong và gần ngoài. Khi chúng ta sử dụng gương, và ta sẽ nhìn thấy hai cái ống tủy này. This small sized meter allows me to inspect the root and the surface exactly. Và với sự hỗ trợ của cái gương siêu nhỏ này thì chúng ta có thể hoàn toàn quan sát được rất là tốt ở những cái vị trí phẫu thuật một cách chính xác. So you can compare the size of the micrometer with a conventional dental meter. Ở trên ảnh thì mọi người có thể so sánh cái kích thước của cái gương siêu nhỏ này với cả những cái gương nha khoa thông thường mà chúng ta hay sử dụng, thì nó bé hơn rất là nhiều. And I need to talk about the anatomical variations, the so-called isthmus. Một yếu tố tiếp theo mà tôi sẽ nói đến đấy là một cái yếu tố liên quan đến vấn đề về giải phẫu, mà chắc là các quý bác sĩ cũng đã rất là quen thuộc rồi. Chúng ta thường hay gọi là isthmus, là những cái đường nối giữa những ống tủy. This is the map of Central America, and the country named Panama located here. And this Panama is located between the two big mainland. Trên ảnh đấy là hình ảnh của cái Trung Mỹ. Thì chúng ta biết là ở Trung Mỹ thì có một cái kênh đào rất là nổi tiếng là kênh đào Panama, nó nối liền giữa hai cái phần của châu Mỹ. Và như thế thì chúng ta sẽ gọi cái Panama này là giống như cái phần nối á. Nó chính là nó cũng tương tự giống như trong cái giải phẫu của cái ống tủy. In other words, these two mainlands, the North America and the South America, is connected by very narrow land. We call this portion isthmus. Và hai cái vùng đất này, phía Bắc và phía Nam châu Mỹ thì được nối với nhau bởi một cái phần đất rất là nhỏ và hẹp, và chúng ta gọi nó là isthmus, là phần đường nối. Interestingly, Vietnam is the north part and the southern part of the Vietnam is connected with a very narrow part. Và tôi cũng thấy rất là thú vị khi mà tôi thấy rằng Việt Nam cũng tương tự như vậy, khi mà phía Bắc và phía Nam Việt Nam cũng được nối với nhau bởi một cái phần rất là hẹp, thì ở đấy chúng ta có thể gọi nó là một cái isthmus. So you can say this part, I don't know this area exactly, and I can say that this is the isthmus. Yeah, it's also the center of Vietnam. Yeah. Và tôi cũng không biết là mọi người gọi cái này là cái gì, nhưng mà chúng ta cũng có thể coi nó như là một cái phần đường nối ạ. Chúng ta có thể gọi nó như là một cái isthmus nối liền giữa phía Bắc và phía Nam. So if you take a look at this city view, you can see the two main root canal is connected with a very small, narrow the area of the root canal. Cũng giống như vậy, trong cái cấu tạo của hệ thống ống tủy, chúng ta cũng có thể thấy rằng ở đây hai ống tủy được nối với nhau bởi một cái đường nối tương đối hẹp, và cái này chúng ta cũng gọi là cái phần đường nối, cái phần isthmus của nối giữa hai cái ống tủy. So I think all the audience understand the definition of the isthmus.
Như vậy thì mọi người thầy chắc rằng là tất cả các quý vị ở đây cũng đã hiểu được cái định nghĩa về thế nào là isthmus rồi. Okay, but isthmus is very narrow anatomical variations, so it is very hard to identify. Isthmus như chúng ta vừa nói là một cái phần đường nối rất là hẹp và rất là nhỏ, và đôi lúc là trên lâm sàng chúng ta rất là khó để có thể phát hiện ra được. So the better identification of the small anatomical variations, including isthmus, missing canals, and cracks, I use methylene blue. Thì ở đây thầy có một cái chất, một cái gọi là một cái chất để có thể sử dụng để có thể phát hiện được những cái phần isthmus này, cũng như là những cái ống tủy mà chúng ta bị thiếu, chúng ta không có phát hiện được, hoặc là những cái phần đường nứt gãy, thì ở đây thầy hay sử dụng cái xanh methylene. This patient complaining of a girl pain of her left upper molar, and I found some radiolucent lesion here, and so I decided to resect the mesobuccal root canal, mesobuccal root. Ở đây là một cái răng hàm lớn, hàm trên, răng 6 hàm trên, thì chúng ta thấy rằng là sau khi đã điều trị nội nha rồi, nhưng mà bệnh nhân có một cái đau nhức ở cái vùng răng này, cộng thêm với cả trên phim X quang ta cũng thấy có một cái phần thấu quang ở vùng quanh chân gần, và thầy đã quyết định là sẽ cắt bỏ cái tiến hành phẫu thuật cắt chóp ở vị trí cái chân gần này. So I made a flap and exposed the root end and I resected. Chúng ta sẽ tiến hành tạo vạt, bộc lộ, tạo cửa sổ xương để đi vào cái phần chân răng và tiến hành cắt cái chóp răng. But I could find just only mesobuccal canal. Ở đây chúng ta sẽ chỉ nhìn thấy mỗi cái ống tủy phía gần thôi, ống ngoài gần thôi. After staining with methylene blue, I could find the missing canal, second mesobuccal canal, and isthmus, which connects the two mesobuccal canals. Thì đấy là khi mà nhìn bằng mắt thường chúng ta sẽ chỉ nhìn thấy mỗi cái ống ngoài gần đấy thôi. Nhưng khi mà sử dụng xanh methylene thì thầy phát hiện ra thêm rằng là chúng ta có một cái ống tủy mà chúng ta đã hàn thiếu, cộng thêm với cả có một cái phần đường nối giữa hai cái ống tủy này, và hoàn toàn là chưa được can thiệp gì cả. It also stained all the periodontal ligament around the root end, so we can distinguish root and bone easily. Và ngoài ra mọi người cũng có thể nhìn thấy rằng cái xanh methylene nó cũng nhuộm màu toàn bộ cái phần dây chằng nha chu ở xung quanh á. Thì như thế chúng sẽ giúp chúng ta phân biệt được ở cái ranh giới giữa răng với cả cái phần mô xung quanh. So I'm going to show you. I'm showing the many figures. The resected root end stained with methylene blue. You can see the cracks here, isthmus here, and some many aberrations of the root canal. Ở đây mọi người có thể nhìn thấy trên ảnh là có rất là nhiều hình ảnh mà chúng ta đã trong cái quá trình phẫu thuật nội nha thì thầy đã chụp ảnh lại và nhuộm màu bằng xanh methylene. Thì khi sử dụng xanh methylene chúng ta sẽ phát hiện ra được rất là nhiều thứ, có thể ví dụ như là một cái ống tủy mà chúng ta đã hàn thiếu, hoặc là những phần isthmus, những phần nối, đường nối, cũng như là những phần đường gãy mà đôi lúc mà mắt thường ta không nhìn thấy được. And we need to do the root end preparation, and I use ultrasonic instrument for the purpose. Như vậy thì chúng ta đã tiến hành cắt chóp rồi. Công đoạn tiếp theo chúng ta sẽ phải làm đấy là chúng ta phải sửa soạn cái phần chân răng này. Và đây thầy sẽ sử dụng cái dụng cụ siêu âm để mà sửa soạn cái phần chóp. The ultrasonic instrument for root end preparation is specially designed, which means it is double curved, double angled like this. This is for anterior, this is for posterior tooth. Thì những cái dụng cụ mà siêu âm này nó cũng được thiết kế rất là đặc biệt, và nó cũng thiết kế riêng để mà
trong những cái sửa soạn ở vùng chóp như thế này. Ví dụ như hai cái đầu ở phía đầu tiên mọi người nhìn thấy đấy là những cái phần mà dụng cụ dùng cho vùng răng cửa ở phía trước, còn 4 cái ở phía bên tay phải ạ thì đấy là dùng cho các vùng răng hàm ở phía sau, bên phải bên trái. And some instrument is coated with diamond or zirconium to facilitate the cutting efficiency. Có một số loại đầu siêu âm ấy thì nó cũng sẽ được bao bọc bởi kim cương hoặc là cái zirconia. Như vậy thì nó sẽ làm tăng cái khả năng để mà khi trong quá trình nó mở và nó làm sạch thì nó sẽ nhanh hơn. So I love this instrument because I can prepare the root end with a very short time. Tôi rất là thích sử dụng các cái dụng cụ như thế này, bởi vì thực sự là với cái hỗ trợ của cái siêu âm như này thì tôi đã rút ngắn cái thời gian sửa soạn ở những cái phần chóp rất là nhanh. And you can see the very clean, prepared root canal, retrograde root canal. Đây là hình ảnh mà sau khi tôi đã sửa soạn bằng cái dụng cụ siêu âm, và mọi người nhìn thấy rằng cái ống tủy, cái phần chóp này nó rất là sạch sẽ và được sửa soạn rất là gọn gàng. And I'm going to let you know the depth of the preparation. The depth of the preparation 3 millimeters, same with the resection length. Chúng ta sẽ nói đến cái chiều sâu mà chúng ta sẽ sửa soạn ở vùng chóp là bao nhiêu sau khi chúng ta đã tiến hành cắt chóp. Thì ở đây tôi sẽ nói là cái chiều dài, cái chiều sâu mà chúng ta sẽ sửa soạn là 3 mm, nó bằng với cả cái chiều dài của phần chóp tôi đã cắt. And so most of the instrument has the 3 millimeter length of the tip. Và phần lớn thì các cái dụng cụ siêu âm này nó đều có chiều dài phần đầu tip ấy, nó là 3 mm. So if you prepare the full length, it is we can think that the preparation depth is 3 millimeters. Thế nên là nếu mà mọi người sử dụng hết cái chiều dài của cái dụng cụ siêu âm này thì nó sẽ được 3 mm. Sửa soạn về chiều sâu. Okay, and as I mentioned before, the isthmus should be included in the root end preparation. So if you take a look here, you can see the isthmus here, and I included the isthmus for my preparation. Và như lúc mình đã nói đến cái isthmus, cái phần đường nối, thì chúng ta cũng sẽ phải tính đến nó trong quá trình mà chúng ta tiến hành sửa soạn ở vùng chóp này. Thì ví dụ như ở trong trường hợp này là chúng ta thấy có một cái phần đường nối giữa hai cái ống tủy phía gần, và như vậy chúng ta cũng phải tiến hành sửa soạn luôn cả cái phần đường nối này khi mà chúng ta tiến hành sửa soạn ở phần chóp. Okay, and I need to talk about the filling material, root and the filling material. Như vậy thì mình đã tiến hành sửa soạn rồi, và chúng ta sẽ sang bước tiếp theo, đấy là hàn ngược cái phần chóp này. Thì chúng ta sẽ xem ra những cái vật liệu nào có thể sử dụng được để mà tiến hành hàn ngược. And traditionally, IRM and the super EBA were used for this purpose, but recently, 25 years ago, the mineral trioxide aggregate was developed, and the MTA is the most widely used material. Thì những cái vật liệu kinh điển trước đây người ta thể sử dụng để hàn ngược thì chúng ta có IRM hay người ta có super EBA để mà người ta thường hay sử dụng để hàn ngược. Tuy nhiên thì sau đó thực ra thì cũng không phải là mới mẻ nữa, mà cách đây 25 năm rồi thì MTA xuất hiện, và MTA đã được sử dụng rất là phổ biến và rộng rãi trong cái quy trình hàn ngược này. Actually, the IRM, which means the intermediate restorative material, is a kind of ZOE material. Chúng ta biết rằng cái IRM nó là viết tắt của là vật liệu hàn phục hồi đông cứng ngay. Thì nó là một cái vật liệu mà có bản chất ta sử dụng là ZOE. And this was IRM was used successfully for the root and the filling material because it is easy to handle and it is moldable and easy to applicate. Và cái IRM này thì cũng đã được sử dụng nó tương đối rộng rãi, và
Rất là phổ biến bởi vì nó rất là dễ để có thể sử dụng được này, nó cũng rất là dễ tạo hình và cái việc mà các kỹ thuật sử dụng nó cũng tương đối là đơn giản. Chính vì thế mà cái IRM trong một thời gian dài nó đã sử dụng rất là nhiều. If you take a look at these pictures, you can see how to apply the IRM. Nếu như các quý vị nhìn vào cái ảnh thì nó cũng sẽ thấy là các cái bước mà họ sử dụng để mà sử dụng IRM trong quá trình hàn gược như thế nào. As you know, the bleeding. However, this picture, the bleeding control was successfully performed. But as you know, the bleeding control is very hard to do. Trong trường hợp này thì rất là tốt là chúng ta đã kiểm soát được cái việc chảy máu ở cái vùng phẫu thuật mà chúng ta đã làm. Tuy nhiên như chúng ta biết thì cái phẫu thuật nội nha thực sự là không phải lúc nào chúng ta cũng có thể đạt được cái việc kiểm soát cái việc chảy máu tốt như thế này. So the main problem of IRM and super EVA is these materials are very susceptible to moisture, such as blood. Tuy nhiên thì một cái nhược điểm tương đối lớn của cái IRM cũng như là cái super EVA đấy là nó rất là nhạy cảm với cả môi trường ẩm ướt. So to overcome this problem, the MTA was developed in 25 years ago. Chính vì cái lý do này mà MTA đã được phát triển và ra đời để khắc phục cái nhược điểm này của những cái vật liệu trước, và cách đây 25 năm thì đã xuất hiện MTA. MTA means mineral trioxide aggregate because this material should include 3 oxides. Chúng ta biết là cái MTA là viết tắt của cái từ mineral trioxide và aggregate. Thì ở đây trong cái này nó đã cho chúng ta thấy rằng là cái thành phần của MTA nó sẽ bao gồm 3 cái gọi là oxit mà tôi sẽ kể tên sau đây. And so when we react the two materials, calcium oxide and the silicon oxide, it produces calcium silicate, the base material of MTA. Cái thành phần mà bao gồm trong đó đầu tiên đấy là canxi oxit và silic oxit. Khi mà ta trộn hai cái hỗn hợp oxit này với nhau thì chúng ta sẽ ra được cái hỗn hợp là tricalcium silicate và dicalcium silicate cũng như là calcium aluminate. Yeah. And this is the very popular material, which means the Portland cement, the building material. Và đây là những cái thành phần rất là phổ biến trong cái gọi là cái xi măng Portland. And then we mix with bismuth oxide to provide radiopacity. Và sau đó thì họ đã cho thêm cái oxit bismuth. Cái bismuth này nó sẽ làm tăng cái tính cản quang của cái MTA, và như thế thì khi chúng ta chụp phim lên ta có thể nhìn thấy được. So this is Recording in progress. Nowadays, commercially available products was produced by the calcium silicate, and this is a powder. And then we mix the calcium silicate with water, and the final product is calcium silicate hydrate. Và trên thị trường hiện nay thì cái sản phẩm chúng ta sử dụng là chúng ta sẽ trộn cái hỗn hợp canxi oxit và silic oxit với nước, và sau khi nó trộn với nước ta sẽ được một cái hỗn hợp gọi là calcium silicate hydrate. So the main point is that the calcium silicate should be mixed with water. So it requires water to be set. So it is not susceptible to moisture. Và cái key ở đây là gì? Đấy là để mà active cái sản phẩm này cái bột này là nó phải trộn với nước, và như thế rõ ràng là cái sản phẩm này nó cần có nước để mà nó xảy ra cái quá trình đông cứng. Như vậy thì rõ ràng là cái sản phẩm của chúng ta nó hoàn toàn là nó có thể hoạt động trong môi trường ẩm ướt được. But I don't mean that the materials can be
contaminated blood. So blood contamination should be avoided. Nhưng điều đấy không có nghĩa là khi chúng ta sử dụng cái MTA này mà chúng ta lại để máu nó có thể tràn vào trong cái phần mà cái phần MTA mà chúng ta sử dụng, mà máu vẫn nên là tránh ra, bởi vì như thế nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái chất lượng của cái miếng trán ngược. So the first product is ProRoot, and the ProRoot is the most well-known MTA of the last 25 years. Cái sản phẩm đầu tiên ra đời mà cũng đã rất là phổ biến đấy là chúng ta có ProRoot MTA, ra đời cách đây 25 năm. But the main disadvantage of a ProRoot is long setting time. It takes about 3 hours. Tuy nhiên nhược điểm lớn nhất của cái sản phẩm ProRoot này đấy là cái thời gian đông cứng nó tương đối nhanh, nó mất phải tầm 3 tiếng để có thể đông cứng hoàn toàn. In 2011, the Marucci produced endosome MTA, developed the endosome MTA to overcome the long setting time. It shows a very quick setting time. Và từ năm 2011 thì hãng Marucci đã sản xuất ra một cái loại MTA, đó chính là endosome MTA, để khắc phục cái nhược điểm của cái loại MTA trước đó, đây là thời gian đông cứng quá lâu, thì cái endosome này nó đã khắc phục được cái thời gian đông cứng này và có cái thời gian nó tương đối nhanh. And this for root and filling, endosome MTA is good, but it contains, like the ProRoot, it contains bismuth oxide as a radiopacifier, so it induced tooth discoloration. So I recommend you to use the endosome zirconia for the vital therapy of the anterior teeth. Cái ProRoot, cái endosome MTA á, thì nếu mà các quý vị dùng để hàn ngược thì nó rất là tốt. Tuy nhiên thì giống như cái ProRoot MTA thì nó lại có thành phần bismuth và nó lại gây đổi màu răng. Thế nên là nếu trong trường hợp mà ta sử dụng cho những vùng răng trước ấy, thì tôi khuyên rằng là mọi người có thể sử dụng cái endosome mà có zirconium, thì cái phần này nó sẽ có thể là trong những biện pháp mà che tủy, đặc biệt là vùng răng trước, nên là sẽ tránh cho cái việc là sẽ bị đổi màu răng. So, endosome MTA, all the MTA shows very good biocompatibility. So, I did many researches, and many researchers did research very, including me, did the research like this. Tất cả các loại MTA thì chúng ta biết rằng nó đều có cái tương hợp sinh học rất là tốt. Và các nghiên cứu thì cũng đã chỉ ra rất là nhiều, đã có rất là nhiều nghiên cứu, và bao gồm cả tôi cũng làm những cái rất là nhiều nghiên cứu về cái MTA này. So I'm showing the endosome MTA was research. The many researches are done for endosome MTA, so it makes endosome MTA reliable. I'm gonna skip the contents of the article. Okay. Và mọi người có thể nhìn thấy trên hình là thầy ví dụ ra một số các cái bài báo để chứng minh cho mọi người thấy rằng cái endosome MTA này nó cũng đã được nghiên cứu và chứng minh cái hiệu quả của nó rất là nhiều từ trước đến giờ, và thầy cũng có thể gửi cho mọi người các cái bài báo này nếu như mà quý vị yêu cầu. Okay, so I'm gonna let you know the method of the application of MTA into the root and cavity. Như vậy chúng ta sẽ sử dụng MTA như thế nào trong quá trình mà chúng ta sẽ hàn ngược. So I love this manual carrier. This consists of the Teflon sleeve and plugger here, and so it's similar with the amalgam plugger. And so when we fill the MTA here, and then if we push here, and the material can be inserted in the root and the cavity. Đây là một cái dụng cụ mà tôi rất là thích sử dụng khi mà trong quá trình hàn ngược, bởi vì nó sẽ có một cái đầu tip bằng Teflon, và nó sẽ làm cái giống như cái plugger ấy, như cái cây hàn amalgam ấy, và mọi người có thể đưa cái chất hàn vào trong cái phần đầu tip này, và sau đó thì ấn và để đưa vào trong cái vị trí mà chúng ta hàn ngược.
So I'm going to show you how to mix the MTA. MTA powder is 300 milligram, and I recommend you use the 0.122 or 0.15 cc of water. Thì bây giờ tôi sẽ cho mọi người thấy xem là cái việc trộn MTA nó sẽ endosem MTA nó diễn ra như thế nào. Ở đây tôi khuyến cáo cái tỷ lệ đấy là chúng ta sẽ dùng bột là 300 mg với trộn với khoảng 0,12 đến 0,15 cc nước. I did it today. The Teflon sleeve. Và sau đó chúng ta sẽ sử dụng cái cây đưa MTA này để nhồi cái phần MTA vào cái phần đầu ở phía đần đầu nhỏ phía trên ấy, để chuẩn bị đưa vào trong ống tủy. So I'm going to show you the clinical case with the video clip. Như vậy bây giờ chúng ta để mọi người quý vị có thể hiểu rõ hơn thì chúng ta sẽ xem một số các cây lâm sàng sau và thầy sẽ chiếu một số cái video clip để mọi người có thể hình dung ra rõ hơn về cái quy trình mà phẫu thuật nội nha. A young female patient was presented with a dull pain on upper anterior teeth. Đây là một bệnh nhân nữ rất là trẻ và bệnh nhân có một cái đau rất là kéo dài ở vị trí cái vùng răng cửa phía trước. The left central incisor was response to palpation and percussion. Và ở vị trí răng 21 này thì chúng ta thấy là bệnh nhân có nhạy cảm với gõ cũng như là nhạy cảm với sờ và bệnh nhân cũng đau. And I could see the periapical lesion here, and I think the periapical surgery, the endodontic surgery was done previously. Và khi tôi nhìn trên phim X quang thì tôi nhìn thấy có một cái vùng thấu quang ở vùng quanh chóp và cái phần chân răng có vẻ như là trước đây bệnh nhân đã từng được tiến hành phẫu thuật nội nha rồi một lần rồi. In this case, as you I'm sorry. This case, the conventional endodontic treatment is impossible to remove this, to manage this, the root and filling material. So I planned endodontic surgery. Thì trong trường hợp này, nếu chúng ta sử dụng các cái điều trị nội nha thông thường và trước đây thì tôi sợ rằng là cũng không có lấy bỏ được cái phần chất hàn thừa ở cái vùng chóp răng. Thế nên là tôi nghĩ đến cái việc là tôi sẽ tiến hành phẫu thuật nội nha. After flap elevation, I exposed the root end, and I'm doing the root end resection here. Sau khi mà tôi lật vạt và tôi bộc lộ cái phần chóp răng và bắt đầu tiến hành cắt chóp. Yeah, after I resect the root end to 3 millimeters, and I inspect the root end like this. And I started to prepare the root end cavity with the ultrasonic instrument. Khi mà tôi tiến hành cắt chóp, tôi tiến hành cắt chóp là 3 mm giống như chúng ta đã nói. Và sau khi cắt chóp rồi, chúng ta sẽ sử dụng gương để có thể nhìn được cái phần mà chúng ta đã cắt chóp và sử dụng các dụng cụ siêu âm để làm sạch cái vùng chóp này. And then I dry the root end cavity with a paper point. Chúng ta sử dụng cái côn giấy để kiểm tra lại cái vùng chóp. And using manual plugger, I fill the root end cavity with endostem MTA and I'm doing plugging. Và sau khi làm thấm khô thì chúng ta sẽ sử dụng cái cây đưa MTA để đưa cái chất hàn ngược vào. Enjoy. Sorry, you use the paper
paper part for just to check or to make it dry? Yeah, just to remove the excess water. Okay, so you will let it to maybe do we need to make it dry? Yeah, but just to remove the excess water, but it's not mandatory. No problem. Okay. Tức là chúng ta sử dụng cái côn giấy là để lấy bỏ đi những cái phần nước còn thừa ở trong cái ống tủy, nhưng cũng không nhất thiết là phải làm quá khô. Cái đấy nó cũng không quan trọng lắm. And after the filling, rub with a moistened cotton like this. Và sau khi mình đã hàn kín vào cái phần chóp đấy rồi, hàn ngược xong rồi thì mình sẽ sử dụng một cái bông ẩm để mà làm sạch cái phần chất hàn thừa. And the final verification was done using micrometer. Và sau đó kiểm tra lại bằng một cái gương nhỏ. This is the result. Và đây là kết quả. And the second case, young female patient was presented with dull pain on lower posterior teeth area. Đây là một cây lâm sàng thứ hai. Chúng ta thấy rằng đây là một cái răng hàm ở hàm dưới, răng 46, và bệnh nhân có một cái đau kéo dài ở vị trí răng này. The right mandibular first molar was response to percussion, and we can see the periapical lesion. So I diagnosed the chronic periapical abscess. Và chúng ta thấy rằng trên lâm sàng thì bệnh nhân có nhạy cảm với gõ, và khi trên phim cận chóp chúng ta thấy rằng cũng có một cái phùng thấu quang ở vùng quanh chóp, và bệnh nhân có một cái áp xe mãn tính. And so I decided to do conventional endodontic treatment first. Và tôi đã quyết định là sẽ thực hiện một cái điều trị nội nha thông thường trước đã. When I tried to negotiate, I found the unnegotiable ledge in the apical area. Và khi mà tôi thử điều trị nội nha bằng phương pháp thông thường và đưa file vào thì tôi thấy rằng có phát hiện ra một cái phần ống tủy nó cũng đã bị đi lạc đường, và nó rất là khó để có thể sửa chữa được cái này. So I decided to do endodontic surgery for the tooth, and before that I filled the root canal. Chính vì thế mà tôi đã quyết định là sẽ phẫu thuật nội nha cho cái răng này, nhưng đương nhiên là trước đó thì tôi sẽ hàn kín cái ống tủy trước đã. Okay, after flap elevation, I removed the bone to make the bony cavity. Đầu tiên là chúng ta sẽ tạo vạt, và sau đó thì mở một cái cửa sổ xương để đi vào cái phần chân răng, phần chóp răng. And then I resect the root end to 3 millimeters. Tiếp theo sẽ tiến hành cắt chóp với một cái chiều dài là 3 mm. And then I inspect the root end surface using micrometer. Tiếp theo sử dụng cái gương siêu nhỏ để mà kiểm soát lại cái vùng chóp sau khi đã cắt. And I'm preparing the root end cavity. Sửa soạn cái phần chóp này bằng một cái dụng cụ siêu âm. And then I inspect the prepared cavity. Khi đã sửa soạn xong, chúng ta lại sử dụng gương để kiểm tra lại cái phần ống tủy mà mình đã sửa soạn. Then I'm filling the root end cavity with MTA, endostem MTA.
hàn ngược, tiến hành hàn cái phần chóp này, sử dụng NTA, endostem NTA. Okay. And then I check the field root and the cavity. Ta kiểm tra lại một lần nữa sau khi mà đã hàn bằng NTA. And then this is the post-OP, and this is the after 6 months, the periapical lesion was healed, and this is the 8 months after, you can find the complete bony healing. Đây là hình ảnh mà đầu tiên là chúng ta nhìn thấy là phim chụp sau phẫu thuật. Ảnh thứ hai đấy là sau kết quả sau 6 tháng thì cái vùng mà quanh chóp đã được liền thương tương đối tốt rồi, và đến sau 8 tháng thì cái phần này nó hoàn toàn đã được liền thương. And this is the last case. The pain, the middle-aged female patient is presented with a low pain as well, and I could see the periapical lesion on the buccal root. Đây là cái ca lâm sàng cuối cùng. Thì đây là một cái ca ở vị trí cái răng hàm lớn, hàm trên. Bệnh nhân cũng có một cái đau kéo dài ở vị trí răng này, và khi trên phim X-quang thì chúng ta cũng sẽ thấy là ở vị trí này đã được hàn, cái răng này đã được chắn bít ống tủy hết rồi. Tuy nhiên thì vẫn có một cái vùng thấu quang ở phía chân gần. To the CT scan and the combium CT scan, and I found that there is a missing canal here. Chúng ta thấy, và trên phim CT thì chúng ta thấy rằng là có một cái ống tủy bị bỏ sót ở đây. So I decided to the endodontic surgery for the tooth. Nên tôi đã quyết định là phẫu thuật nội nha cho cái răng này. So after flap elevation, I exposed the root end and started to dissect the root end. Sau khi mà tạo vạt xong và mở cửa sổ xương thì chúng ta đã nhìn thấy cái phần chóp răng, và chúng ta sẽ tiến hành cắt chóp trước. Then the water is mandatory. Trong quá trình làm ta lưu ý là cần phải có nhiều nước rất là quan trọng. And I'm removing the granulation tissue. Và loại bỏ tất cả cái mô hạt, cái phần mô viêm ở xung quanh. And I stained with methylene blue. Sau đó sử dụng xanh methylene để nhuộm màu. And I prepared the root and the cavity, including the isthmus. Và khi nhuộm xanh methylene, chúng ta phát hiện ra một cái phần isthmus, cái đường nối ở giữa hai cái ống tủy ạ. Thế nên là khi sửa soạn, chúng ta cũng sử dụng cái phần đầu siêu âm để sửa soạn luôn cả cái phần isthmus này. Yeah, and it filled the cavity with MTA. Và sau đó thì hàn cái ống tủy lại bằng MTA. And this is post-op, and after 1 month, the bony healing occurred. Đây là hình ảnh chụp sau phẫu thuật, là cái ảnh đầu tiên mọi người nhìn thấy, và cái ảnh số 2 đấy là hình ảnh chụp sau 1 tháng, và chúng ta đã nhìn thấy là cái phần quanh chóp nó đã gần như là đã liền thương tương đối tốt rồi. Yeah, so in conclusion, I would like to summarize to showing the things we need to consider. Và như vậy thì để tóm lại thì chúng ta sẽ thấy là có những cái yếu tố mà chúng ta cần phải tính đến trong quá trình mà tiến hành phẫu thuật nội nha như sau. So the magnification is the most important part of endodontic microsurgery. So please consider the blind microscope in your clinic. Cái yếu tố đầu tiên mà đối với tôi nó là quan trọng nhất đấy là cái sự độ phóng đại trong quá trình mà chúng ta muốn làm phẫu thuật nội nha, và đặc biệt là có sự hỗ trợ của microscope. Thế nên là nếu như mọi người muốn làm những cái kỹ thuật này thì tôi rất là khuyên là mọi người nên có một cái microscope trong quá trình mà thực hành lâm sàng.
And especially the molar area, the anatomical understanding is very important because the mandibular, such as mandibular canals and maxillary sinus. Và đặc biệt là đối với vùng răng hàm, kể cả hàm trên hay hàm dưới là những cái vùng mà khi trong quá trình phẫu thuật nó rất là khó, vì nó có nhiều cái yếu tố giải phẫu, ví dụ như là xoang hàm này, hay là những cái dây thần kinh mạch máu. Thì như thế với cái sự hỗ trợ của kính hiển vi thì như thế chúng ta cũng sẽ nhìn thấy nó tốt hơn. And the surgical skill is very important. It is the experience, the clinical experience is very important as well, because the successful result cannot be achieved without this experience and surgical skill. Yếu tố thứ hai mà tôi cũng thấy rất là quan trọng đấy chính là yếu tố kỹ năng, và cái trong cái này thì cái phần yếu tố kinh nghiệm nó cũng chiếm tỷ lệ tương đối cao trong cái việc mà thành công của phẫu thuật, và đương nhiên là cái này thì nó cũng là yếu tố rất là quan trọng khi mà mọi người muốn làm phẫu thuật nội nha. And you should get information about the cutting edge technology, including the CAD cam or ultrasonic, etc. Và mọi người cũng có thể là update thêm những cái kỹ thuật mới, ví dụ như sử dụng những cái khay CAD cam trong hướng dẫn phẫu thuật, hoặc là sử dụng những cái dụng cụ siêu âm trong cái hỗ trợ trong phẫu thuật. And last but not least, the biomaterials such as the endocement is very important for successful endodontic surgery. Và một cái yếu tố cuối cùng nhưng mà không phải là duy nhất nữa, đấy chính là sử dụng các cái vật liệu sinh học. Những vật liệu sinh học này, ví dụ như endocement MTA chẳng hạn, là một trong những cái vật liệu mà rất là tốt để có thể tiến hành hàn ngược trong cái phẫu thuật cắt chóp này. So I hope this presentation can help you with doing the endodontic surgery in your clinic. And thank you for your attention. Thank you very much for your attention. Và tôi rất là hy vọng là cái bài trình bày này đã giúp quý bác sĩ có thể thực hiện tốt hơn cái kỹ thuật trên lâm sàng trong quá trình phẫu thuật nội nha. Và rất cảm ơn mọi người đã chú ý lắng nghe ạ. Xin cảm ơn ạ. Thank you. Thank you. I planned 1 hour, but it's a little bit late. It's okay? Yes. Yeah, it's okay. Xin cảm ơn tất cả mọi người đã lắng nghe cái phần bài giảng của thầy. Thì bây giờ chúng ta sẽ đến với một cái phần hứa hẹn rất là nhiều thứ hay ho, đấy là phần hỏi đáp ạ. Và kể cả các bác sĩ đang xem ở trên YouTube cũng có thể comment trực tiếp câu hỏi mà mình muốn hỏi vào khung chat của YouTube để có thể chuyển đến thầy. Hiện tại thì có ít nhất là khoảng 19 câu hỏi rồi. Thì chắc là mình sẽ trả lời khoảng 15 câu. Wow. Để mình có thể hoặc là nếu mà thuận lợi có thể trả lời đủ cả 19 câu cũng được. Ở cái câu hỏi đầu tiên là rất là nhiều người hỏi, đó là cái vật liệu, cái cách nào để cầm máu cũng như vật liệu nào mà bác sĩ sử dụng trong phẫu thuật nội nha. Đây là câu hỏi đầu tiên. Excuse me, I could see one question written in English. Yeah, and Dr. Can I answer? If you want. Yeah, okay. Khánh, no. Khánh, yes. Which question do you want to answer? Yeah. I see 2 questions in English. Which question do you want to answer? But the same. Two yes. questions is duplicated. Okay. Dear teacher, would you share the methods to stop bleeding in the surgery? Yeah, very important question. Actually, I use the cotton pellet containing the epinephrine solution, and so I insert the cotton pellet soaked with the epinephrine solution, and then after 3 or 5 minutes, I remove the pellets and just remain one pellet inside the bony cavity. So I control the bleeding like this. Yeah. Okay. Câu hỏi đầu tiên thì có một bác sĩ hỏi đấy là thầy có thể chia sẻ cái kinh nghiệm để có thể làm cầm máu trong quá trình phẫu thuật. Thì thầy có trả lời rằng đây là một cái câu hỏi rất là quan trọng trong quá trình phẫu thuật, bởi vì cái việc cầm máu nó trong quá trình phẫu thuật đóng vai trò rất là quan trọng trong quá trình mà chúng ta tiến hành phẫu thuật nội nha. Thì cái phương pháp mà thầy cầm máu như sau. Thầy sẽ sử dụng một cái cotton pallet, tức là một cái bông
mà có chứa cái epinephrine, một cái chất co mạch, và sau đó thầy nhét cái bông này vào trong phần cái phẫu trường của phẫu trường, và sau đó đợi khoảng 3 đến 5 phút. Sau 3 đến 5 phút thì thầy sẽ lấy bỏ nó ra. Thì đấy là cái cách thông thường mà thầy thường hay sử dụng để cầm máu ạ. Yes. Cái câu hỏi này thì cũng rất là tình cờ là thì thầy muốn nhìn thấy một vài câu hỏi tiếng Anh nên là muốn trả lời, thì cũng tình cờ luôn là cái câu hỏi mình vừa hỏi. Thì sau đây là câu hỏi tiếp theo là nếu mà không dùng máng hướng dẫn phẫu thuật thì làm sao để xác định điểm mở xương? It's okay. I will move to the second question, Dr. Min. Yeah, sure. Yeah. Yes. So the second question is, if you use the surgical tray, surgical guidance trays, if you don't use the surgical guidance trays, how can you define exactly the precision to the root end cutting? In case you don't use. You mean the surgical guide? Yes. Surgical template. Oh yeah. Actually, I sometimes, honestly, I sometimes use, I seldom use the surgical template because it's very tricky to make and prepare, and so it is very tricky to apply. So, easy case, I don't use the surgical template, but it is very useful. I mean, it's very useful, but it's very tricky to prepare, and so I rely on my experience. So yeah, many cases it's very easily done. Where yeah, you can achieve the result with your skill. Just Yes, of course, experience is very important, but can you share for the beginner, for example, if they don't have much experience, how can they define the precision when they locate? You mean the locate? And yes, okay. Yes. When I was a resident, the very master student, yeah, I had the same problem. So I put before the surgery, I put the aluminum foil to gingiva and take an X-ray. So I tried to locate the root apex. But yeah, okay. You can try. Dạ, câu hỏi ở đây là nếu trong trường hợp mà chúng ta không sử dụng máng hướng dẫn phẫu thuật thì chúng ta có cách nào để có thể xác định được cái vị trí cắt chóp một cách chính xác tốt hơn. Thì lúc đầu thầy có nói là thực ra là thầy thì rất ít khi sử dụng cái máng hướng dẫn phẫu thuật này. Trước đây thì có, nhưng mà hiện tại là thầy thường không, bởi vì thầy thường là thầy dựa vào chủ yếu là kinh nghiệm. Tuy nhiên thì em cũng có nói là nếu với những bác sĩ mà mới bắt đầu làm và chưa có kinh nghiệm nhiều thì thầy có thể chia sẻ thêm một số cái bí quyết làm thế nào để có xác định vị trí cắt chóp tốt nhau hơn. Thì thầy có nói là khi mà thầy còn là nội trú, bác sĩ nội trú đấy, thì thầy có sử dụng cái phương pháp là đặt một cái phôi nhôm. Hello, the stopped. Hello. Hello. I think you should wait Dr. Tu for a little bit. Oh yeah. Okay. You have to reconnect. Mọi người có thể đợi bác sĩ Thu một vài phút để bác sĩ Thu kết nối lại, tại vì rất là may là trong cái buổi ngày hôm nay thì đường truyền của chúng ta là khá là ổn định rồi. Chỉ có cái đến bây giờ thì bác sĩ Thu đã bị một chút vấn đề về đường truyền. Mọi người có thể đợi 1-2 phút để bác sĩ Thu có thể kết nối được lại. Hôm nay thì có rất là nhiều câu hỏi hay, mình dự kiến là chắc là phải đến nửa tiếng nữa chúng ta mới có thể trả lời được hết các câu hỏi này. Mọi người thể đợi một chút ạ. Và trong lúc đó thì nếu mọi người có câu hỏi thì mọi người có thể gõ vào khung Q&A hoặc là chat trên khung chat của YouTube để có thể được gửi câu hỏi đến cho bác sĩ.
Mọi người thể đợi một chút được không ạ? I'm answering the English question, written English question by chatting. Yeah. It's okay. It's okay, but I think we should wait Dr. Tu to translate to. Oh, yeah. Okay. You can see a lot of English question. Yes, yes. Okay, I have one more question about the bleeding control. Yeah, I regularly use hemostatic cotton with vasoconstrictor in endodontic surgery, but sometimes the blood can't be stopped. Yeah, yeah, right. So yeah, sometimes I use electric surgery, BOVI, BOVI, electric the surgical instrument, or the what do you say? Electronic surgery. Yeah, I use the electric surgery. You mean the piezo surgery, electric? No, electric. The electric. Electrocautery. Electrocautery. Yeah, Dr. Tu is connect now. And yeah. Can continue. Oh, sorry. So sorry. Yeah. Yes. Okay. Mình sẽ trả lời tiếp câu hỏi vừa rồi đấy ạ. Thì khi đó cái phần mà thầy tiến hành cầm máu đúng không ạ? Thì lúc nãy thầy có nói đấy ạ là sorry, là để xác định cái vị trí cắt chóp thì thầy sẽ sử dụng một cái phoi nhôm và sau đó thì đặt lên trên miệng bệnh nhân để tương ứng cái vùng chóp mà thầy bị cắt, và sau đó thì chụp phim X-quang để xác định chính xác nhất cái vị trí mà mình cần cắt chóp. Thì đấy là cái phương pháp mà lúc đầu khi mà thầy còn là bác sĩ nội trú thì chưa có nhiều kinh nghiệm lắm, thì đấy là cách mà thầy sẽ hay sử dụng để mà xác định vị trí phẫu thuật ạ. Câu hỏi tiếp theo thì thầy đang muốn trả lời trực tiếp luôn, thì nó là câu hỏi của chị Lam Trần, thì cô có thể vào phần Q&A và đọc câu hỏi đấy. Cô lại vừa bị out ra, mất hết cái phần đấy rồi. Ok, thế thì câu hỏi tiếp theo là can you answer the question again? Yeah, sure. Yeah. Can you read the question again? Yeah. And answer. Thank you. I have a okay. It's very. I have a very important question. I would like to ask about the case 246 with the ledge, which you cannot handle the ledge. Why don't you follow after root canal filling? Why do you decide doing the surgery immediately after endodontic treatment? It is very simple. Yeah, because of the symptom, patient symptom was not resolved. Yeah. So yeah, I decided to the endodontic surgery because of the symptom. Okay. Câu hỏi này liên quan đến cái case của răng 46 lúc mà thầy tiến hành thực hiện phẫu thuật nội nha. Thì bác sĩ có hỏi là tại sao mà ở cái răng 46 đấy thì thầy đã tiến hành phẫu thuật điều trị nội nha lại rồi và phát hiện ra một cái phần mà ống tủy nó bị đi lạc đường và thầy không thể nào xử lý được cái đó, và tại sao thầy lại tiến hành phẫu thuật nội nha ngay sau khi mà tiến hành hàn chám bít ống tủy. Thì câu trả lời của thầy thì nó nguyên nhân thì nó rất là đơn giản thôi ạ, bởi vì là cái triệu chứng đau của bệnh nhân nó vẫn còn đó, nó không có hết, nên là thầy quyết định tiến hành phẫu thuật nội nha ngay sau khi mà chám bít ống tủy. And one more English question: what hemostatic agent do you recommend in apical surgery? I use the epinephrine solution.
Okay. Vật liệu nào mà thầy, câu hỏi tiếp theo là vật liệu nào thầy hay sử dụng để cầm máu trong phẫu thuật nội nha, thì thầy thầy đã, lúc nãy thầy giống như lúc nãy thầy có nói là thầy hay sử dụng cái epinephrine. Câu hỏi tiếp theo là có thể dùng dung dịch sát khuẩn như là NaCl hoặc chlorcidin hoặc betadine để vệ sinh vùng chóp và ống tủy ở vị trí chóng ngược được không ạ? The next question is the solution we use for the irrigation of the root end. Can we use the hypochlorite or another solution to chlorhexidine, for example, for irrigation? Yeah. You know, the sodium hypochlorite cannot be used because it's just a this is surgery. So just I use saline, normal saline. Yeah. Yeah. Nói về cái dung dịch để bơm rửa, mình có biết đây là chúng ta làm phẫu thuật, thế nên là cái dung dịch bơm rửa chúng ta không thể dùng hypochlorite được, mà ở đây thầy chỉ sử dụng đơn thuần là nước muối để bơm rửa trong quá trình làm phẫu thuật hay không, để bơm rửa cái phần ống tủy trong quá trình làm phẫu thuật thôi, nước muối sinh lý ạ. Câu hỏi tiếp theo, câu hỏi này khá là hóc búa, là có những trường hợp mà sau khi phẫu thuật nội nha vẫn thất bại, thì nếu thất bại thì có thể có những nguyên nhân nào và hướng xử lý như thế nào? The next question is talking about the failure after endodontic surgery. If we have, I don't know, maybe you have had a failure after the endodontic surgery, but if you have a failure, can you tell us the reason and how to handle with the failure? How can we correct? How can we? Filler means bone graft material. Filler, which is filler? Thầy muốn hỏi là nếu như bác sĩ nói rằng là thất bại, thì ý bạn ở thất bại ở đây là ý là gì ạ? Thất bại do sau phẫu thuật nội nha ấy, thì cái thất bại nó nằm ở yếu tố nào? Ví dụ là bệnh nhân là vẫn đau và vẫn còn triệu chứng. For example, the patient maybe the pain is still there. Maybe the bone is not healing. It's not okay. For example, I don't know if you have had a situation like that. The filler. What? Failure. Okay. Yes. Yeah, sometimes failure. And I had failure sometimes, but at the time, sometimes I do re-surgery, or I recommend the patient the extraction and do implant. Yeah. So the reason of the reason is actually the reason is that varies. Reason varies, but sometimes I couldn't find the vertical root fracture, or the lesion was connected with the oral cavity. You mean the endoperioral combined lesion. So many reasons exist. Thực ra thì thầy cũng đã có những lần thất bại ạ, và những cái nguyên nhân cái lần thất bại đấy thì thầy có thể xử trí bằng việc là có thể phẫu thuật lại. Và cái nguyên nhân thất bại ở đây thì như lúc nãy nhá, chúng ta nói có thể là bệnh nhân vẫn còn đau này, hoặc là cái phần liền thương cái quá trình liền thương nó không diễn ra, thì như thế thì nó cũng, hoặc là do có thể là một cái phần nứt gãy nào đó mà mình cũng không phát hiện được. Thì những cái phần đấy, nếu trong trường hợp mà bị như thế thì hoặc là chúng ta sẽ phẫu thuật lại, hoặc là thậm chí có thể nếu mà không khỏi thì có lẽ là phải nhổ cái răng, bỏ cái răng này đi. Thì thực ra cái nguyên nhân đến từ rất là nhiều yếu tố khác nhau ạ. Còn câu hỏi tiếp theo là hai câu hỏi này thì có cùng một nội dung, về những ca mà nặng phá hủy nhiều xương thì có thể dùng các vật liệu như là, hoặc cách làm như là ghép xương hoặc là dùng cái màng dầu tiểu cầu được không, để sau khi đóng vạt thì mình có thể thêm vào ấy. Đây là câu hỏi tiếp theo. The next question is in case we have the lesion a little bit large. So if you have the endodontic surgery, do we need to have some to add bone, for example, artificial bone? Or you use the membranes, you use the PRF,
to enhance the healing, for example? Basically, I don't use any material, bone graft material or membrane in the primary endodontic lesion. But if the lesion is combined with the perio, I sometimes use membrane or bone graft material because if I fill the cavity with bone graft material, the healing cannot be identified easily. So I don't like the bone graft material. If in which case you will use the bone graft, can you repeat? Yeah. Combined with the perio, like in case of the palatogingival groove, that case is connected with perio. Okay, so I know. In the case I use the membrane. It's been connected with the cavity, the oral cavity, right? Yes. Thực ra thì thầy không có sử dụng bất kỳ cái biện pháp ghép xương hay là ghép màng hay là những cái phương pháp mà các bác sĩ vừa mới nói, nếu mà trong trường hợp thậm chí là có một cái vùng tổn thương tương đối lớn ở vùng quanh chóp, thầy chỉ ghép xương trong những trường hợp nếu như mà cái phần tổn thương đó nó có thể bị thông thương với cả cái môi trường miệng, thì thầy có thể là sử dụng thêm ghép xương hoặc là phần màng để mà làm cho cái quá trình liền thương nó diễn ra được tốt hơn. Chứ còn bình thường nếu như thông thường thì thầy cũng không có dùng bất kỳ một cái biện pháp ghép xương nào cả trong quá trình làm phẫu thuật. Một câu hỏi tiếp theo là thầy cho hỏi nếu ống tủy chữ C thì việc cắt chóp và chắm ngược có lưu ý gì không? In case we have the C or root canal, do you have any advices for this case? Do we need to take any consideration if we have the root canal C? Root canal seal? C, C shape. The C shape. C shape. C shape. The C shape. Yeah. It means a conventional endodontics or endodontic surgery. When we have endodontic surgery, when we have the root and filling. Yeah, a very difficult question. But as you know, C-shaped root canal is usually found in mandibular second molar, But mandibular second molar is very hard to accessible, to get the access. So I don't do this endodontic surgery on that tooth. So I usually do intentional replantation for the tooth. So yeah, I'm sorry, but I don't do the surgery on the tooth. But intentional replantation is very easy to handle. Okay. Thực ra thì theo thầy thì cái tỷ lệ ống tủy chữ C ấy, thường nó hay phổ biến ở cái răng hàm lớn thứ hai, hàm dưới, mà vị trí cái răng hàm lớn thứ hai, hàm dưới này thì thực sự là một cái vị trí nếu mà để phẫu thuật nội nha thì sẽ rất là khó, và thường thì thầy không tiến hành phẫu thuật nội nha ở vị trí những răng này. Mà nếu như trường hợp mà làm ở trên những răng này thì thầy sẽ tiến hành gọi là cấy răng, tức là nhổ răng ra, điều trị tủy ở bên ngoài, rồi sau đó thì cấy lại răng vào vị trí đó. Thì thầy cũng nói là cái phương pháp này cũng tương đối đơn giản, và mọi người cũng có thể, nếu trong trường hợp những cái răng khó thì bác sĩ có thể là thực hiện bằng cái phương pháp này. Câu hỏi tiếp theo thì rất là sát sườn, đấy là cái dụng cụ mà thầy dùng để nhồi MTA vào là tên nó là gì? Mọi người trước hết là mọi người muốn hỏi là bán ở Việt Nam ở đâu, nhưng mà trước hết là phải biết tên nó là gì đã. Can you tell us the information of the plugger of MTA that you use in endodontic surgery? The name, the brand. Brand Endostem MTA. No, the brand of the plugger of MTA. Black. The plugger you use to for root and filling of MTA. The plugger. I'm sorry. Please spell it out for me.
the Teflon, you mean the instrument that you use for? Yeah. Okay. The manual plugger. Yes. Okay. It's a The name is a manual plugger produced by the Dentsply Mellifer, I think. Mellifer. But the name is, I'm not sure, but the name is just a manual plugger. Okay, so can we find them in Vietnam market? Well, I think so. Is the Dentsply Mellifer is available in Vietnam? Can you write the name of the brand for me? And you can write on the chat box. Thầy có nói là cái dụng cụ mà thầy hay sử dụng nó giống như cái nhồi MTA trong cái phẫu thuật nội nha ấy, nó là của hãng Mellifer. Thầy đang chat vào trên khung chat để ra cái tên, tại vì là về hãng, về cái công năng của sản phẩm thì có thể có nhiều hãng khác nhau, nhưng mà tuy nhiên là cái của thầy đây ạ, đây là cái menu plugger của Dentsply Mellifer. Về cái dụng cụ này thì mọi người có thể tìm hoặc là có thể liên hệ với công ty Thái Bình Dương, cũng có một sản phẩm cũng khá là tương tự thôi, nó không giống hẳn như thế nhưng mà vẫn có thể dùng để nhồi được MTA. Một câu hỏi tiếp theo là đối với các cái loại MTA mà có thời gian đông cứng lâu hơn thì mình có phải chờ cho đến khi đông rồi mới được hàn lại chóp hay không? The next question is, for example, you use the MTA with the longer setting time. I mean, not endosam MTA. Do we need to wait until the MTA will be curved totally, and then we close the surgery? What do we do in case we have the MTA with longer setting time? We need to wait. Yeah. But we don't need to wait until the material set. But the problem is that when you use the MTA with a longer setting time, please do not irrigate the cavity vigorously with a saline solution. Yeah. So it can be washed out. So just leave it. Let it be. Just let it be, and then do not irrigate. So we can close after root and filling and then let it be. Yeah, and then gentle irrigation, and then suture. Yeah, but endosam MTA, it takes about 5 minutes. Within 5 minutes, it sets. Initially sets. So if you use endosam MTA, you can irrigate. Yeah. So with endosam MTA, when you do the root and filling, do you need to wait until the MTA is set 5 minutes? I mean, 5 minutes. After 5 minutes, and then you close the surgery. Yeah, sure. Okay. Nếu mà trong trường hợp các bác sĩ sử dụng cái phần MTA, những cái MTA mà có thời gian đông cứng lâu hơn ấy, thì thực ra là mình cũng không phải chờ đến khi MTA đông cứng hoàn toàn mình mới có thể kết thúc cái phẫu thuật đâu. Mà thường thì đối với những MTA mà có cái thời gian đông cứng lâu hơn đấy thì mọi người nên là khi mà mình hàn xong rồi ạ thì mình sẽ bơm rửa nhẹ nhàng thôi. Nếu mà thường mọi người bơm mạnh quá thì có thể làm bong cái phần chất xám ngược đấy ra, và thầy nói là mình cứ để nó tự như thế thôi rồi nó sẽ đông cứng. Tức là sau khi mình hàn xong mình bơm rửa nhẹ nhàng rồi mình đóng phẫu trường lại. Còn đối với trường hợp mà các quý vị dùng cái endosam MTA chẳng hạn thì cái thời gian đông cứng của nó thông thường kéo dài khoảng 5 phút, rất là nhanh. Và sau khi mà nó đông cứng xong rồi thì mình hàn xong mình đợi nó đông cứng, mình kiểm tra lại mọi thứ ổn rồi thì mình có thể đóng phẫu trường, tức là mình chắc chắn là mọi thứ nó ổn. Và cái việc bơm rửa nó cũng thoải mái hơn rất là nhiều khi mà cái phần chất xám đấy nó đã đông cứng rồi. Một câu hỏi tiếp theo liên quan đến không hẳn quá liên quan đến phẫu thuật, nhưng mà câu hỏi này cũng nên được đưa ra là nếu mà trong điều kiện mình không có cái kính hiển vi ấy, thì bác sĩ lời khuyên là độ phóng đại của kính lúp bao nhiêu là bắt đầu có thể làm được phẫu thuật nội nha.
Okay. In case we don't have the microscope, so can you give some advices of the loops we can use with the magnification of how much is the magnification for the loops we can use if we do Yeah, the surgery? loop. Loop is also good, but the magnification is just 2.5 or at best 3. So, but if you don't have a microscope, yeah, loop is the best way to achieve the magnification. Yeah. Thực ra nếu khi mà bác sĩ không có kính hiển vi ạ, thì thực ra mình cũng có thể dùng kính lúp. Kính lúp thì thông thường cái độ phóng đại của nó sẽ rơi vào khoảng 2,5/3. Và nếu trong trường hợp mà ta dùng kính lúp thì cũng tốt rồi, nhưng mà thực sự thì thầy vẫn khuyên là chúng ta nên sử dụng kính hiển vi thì sẽ có độ phóng đại tốt hơn. Nói chung là đấy là phương pháp tốt nhất ạ, để có thể nên làm khi mà chúng ta muốn tiến hành làm phẫu thuật nội nha. Và xin phép 1 phút dành cho quảng cáo là công ty nha khoa Thái Bình Dương này có phân phối hãng kính của Univet của Italy là độ phóng đại lớn nhất là 6x và nó sẽ được đo do cụ thể cho từng người. Nếu mà bác sĩ nào có nhu cầu đặt hàng có thể liên hệ. Rồi chơi hết 1 phút. Cảm ơn mọi người. Câu hỏi tiếp theo thì mình sẽ lựa chọn ở bên YouTube. Có một bác sĩ hỏi là khi nào dùng phẫu thuật, trường hợp nào thì dùng phẫu thuật để điều trị nang chân răng? If we have the I mean a lesion at the periapical lesion, it called is how sorry, I haven't recall the name. It's the persistent lesion. It's not granular. It's granule. But if you can use the endodontic surgery, if we can treat this lesion or not. The persistent. Yeah, that's the reason why we do endodontic surgery. Yeah, because the lesion cannot be healed by conventional endodontics. Yeah, that's the reason why we do the endodontic surgery. Yeah, any lesion can be healed by removing the granulation tissue. And is it? Am I correct? It's like a cyst. I mean a cyst. Cyst. Oh yeah. Yes. Yeah, cyst. Yeah, cyst is the main reason for the surgery because cyst cannot be seldom healed by conventional endodontics. So, but we cannot decide. We cannot identify that the lesion is cyst or the granuloma. The granuloma Yeah, is right. We can heal. The lesion is healed by conventional endodontics, but cyst, different story. So yeah, that's the reason why. So cyst we can treat by the endodontic surgery. Sure. But you cannot define it before the surgery, right? Yeah. We need more. Okay. Thực ra thì cái phân biệt một cái nang thân răng ở cái nang ấy, thì nó cũng đôi lúc là chúng ta phải cần đến cái đấy mình không chẩn đoán được trước khi mà mình tiến hành phẫu thuật. Đương nhiên nhưng nếu là một cái nang thì đương nhiên là chúng ta hoàn toàn có thể tiến hành phẫu thuật nội nha để mà điều trị được cái nang chân răng này. Và ở đây thì thầy nói là cái đấy là một trong những chỉ định mà chúng ta có thể sử dụng để mà tiến hành cái quá trình mà phẫu thuật nội nha. Câu hỏi tiếp theo là một người đã sử dụng nhiều thế hệ MT khác nhau, nhưng mà đối với cái Endosem MTA ZR thì thời gian đông cứng nó rất là ngắn và nó không làm biến đổi màu răng. Thì vậy thì theo thầy thì Endosem Z Zirconia đã phải vật liệu tiên tiến nhất ở thời điểm hiện tại hay chưa? So you have used many kinds of MTA. So if for the Endosem ZR Zirconia,
Yeah, yeah. With the setting time is very short, and it not cause the discoloration of the tooth. So do you think is it the best MTA that we have nowadays or not? Actually, I did research with endostem zirconium, but the setting time is very short, about 8 minutes, but longer than the original endostem MTA. But I prefer original endostem MTA for the surgery because the materials containing zirconium is shows the worst handling properties like mixing and handling. So yeah, in perp capping or phytoprof therapy, I usually use the endostem zirconium or other products. But plastic surgery, yeah, I love endostem MK because it's short setting time and yeah, better handling property. Thực ra thì cái endostem zirconium ấy ạ, thì cái thời gian đông cứng của nó dài hơn cái endostem MTA thông thường. Nó phải rơi vào khoảng 8 phút, còn cái endostem MTA bình thường ạ, nó sẽ khoảng 5 phút thôi. Và thầy thì thường đối với phẫu thuật thì thầy sẽ ưu tiên sử dụng cái endostem MTA hơn. Bởi vì cái endostem cái zirconium ấy, thì thường là có một số đặc tính của nó mà thầy không có thích lắm, ví dụ như là cái quá trình mình phải trộn này, cái kỹ thuật trộn nó cũng khó hơn này, rồi cái việc mà chúng ta cách mà chúng ta sử dụng cái MTA zirconium đấy nó cũng phức tạp hơn. Tuy nhiên trong những trường hợp mà chúng ta muốn pump capping, tức là những cái phần che tủy gián tiếp trực tiếp, phần tủy sống bảo vệ tủy thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng những cái đó. Tuy nhiên với trong phẫu thuật thì thầy sẽ ưu tiên sử dụng cái endostem MTA thông thường. Chắc là bây giờ mình có thời gian cho khoảng 2 câu hỏi nữa thôi. Câu hỏi gần cuối đó sẽ là cái đường vào trong cái trường hợp cắt cái chóp chân trong của răng 6, răng 7 hàm trên như thế nào? I think this will be a difficult question related to the access, the location. If you want to root and cutting of the upper molar, but at the precision in the lingual root. Oh, inside. To be honest, I tried the surgery on the lingual root, the palatal root, twice. Yeah, but as you know, there is a two method to access to the palatal root: the palatal access or transantral. I mean the sinus, trans sinus. Both are very difficult. So I don't recommend to access the palatal root for your health. But you did. Yeah, I did, and the 2 cases were successful. But I'm not trying to say that it is impossible, but really hard. So I don't recommend to try the palatal access. Very difficult. Yeah. Thực ra thì đối với những case mà thầy làm cắt chóp ở những vùng cái chân trong ở răng 6 hàm trên ấy ạ, thì thực ra thì đây là một vị trí rất là khó, và có 2 cách để hai cái đường vào để có thể đi được vào cái vị trí này. Đầu tiên là chúng ta đi thẳng từ phía hàm vào miệng đi thẳng cái chân đó, hoặc là chúng ta sẽ đi từ phía ngoài mà đi qua cái phần màng xoang, đi qua cái phần sàn của cái xoang hàm để đi vào cái chân trong. Tuy nhiên thì cả hai cái cách này ấy, thì nó đều rất là khó, và bản thân thầy cũng mới chỉ làm có 2 ca thôi, 2 ca thôi, và đương nhiên 2 ca đấy thì đều thành công. Tuy nhiên là thầy không có khuyến khích mọi người nếu mà chưa có kinh nghiệm mà lại làm những cái trường hợp khó như thế này thì thực sự là thầy không có khuyên, bởi vì thực sự là những cái ca như thế thì sẽ rất là khó. Cảm ơn các câu hỏi bác sĩ. Có thể thấy là các bác sĩ Việt Nam mà rất thích try hard.
Tại vì là ngay từ ban đầu thầy cũng đã nói là các cái răng ở sau cũng rất là khó để có thể có đường vào và có không gian để làm việc. Nhưng mà câu hỏi cuối cùng đâu rồi nhỉ? Câu hỏi cuối cùng là thầy dùng mũi khoan và tay khoan nào để mở xương trong trường hợp phẫu thuật nội nha? To create the bony access, the bony window, the burrs, can you give us the brand of the burrs and the handpiece that you use during the create the bony window? Oh yeah, actually, it depends on the clinician. But I prefer the straight angle roll speed handpiece. But many each dentist prefers the different handpiece or burrs, and so it's up to you. Yeah. I don't recommend any special brand or any special product. Yeah. So what do you use in clinic? What do you use? Yeah. I told you that I use just straight angle, okay, low speed hand. Thực ra thì đối với mũi khoan và tay khoan để sử dụng trong quá trình mở xương thì nó cũng không có gì đặc biệt ạ. Thầy cũng nói là tùy vào các bác sĩ và tùy từng thói quen của các bác sĩ khi mà sử dụng tạo cái cửa sổ xương này. Thầy sẽ sử dụng một cái tay handpiece, tay chậm thôi, bằng một cái mũi mở xương thông thường, không có gì đặc biệt lắm. Và nếu như bác sĩ nào có thể có những cái cách khác, có những cái dụng cụ khác để mà sử dụng trong quá trình mở xương này thì hoàn toàn có thể sử dụng được, cũng không có nhất thiết là phải sử dụng theo cái nào hết ạ. Đây là câu hỏi vừa rồi, là câu hỏi cuối cùng của cái buổi hội thảo ngày hôm nay. Thì rất là xin cảm ơn tất cả các bác sĩ đã ở lại cho đến giờ này. Rất là đông ạ, rất là đông mọi người, cả ở trên Zoom và cả ở trên YouTube, và đã có rất là nhiều câu hỏi. Thế thì ở đầu tiên là xin cảm ơn bác sĩ tiến sĩ Kim San Min và bác sĩ Thu hôm nay đã đem đến cho mọi người một cái buổi hội thảo rất là bổ ích và thú vị, và rất là mong mọi người có thể áp dụng được các cái kiến thức đã được tham khảo, đã được học trong cái buổi ngày hôm nay vào cái công việc lâm sàng của mọi người. Tiếp theo về một chút nhắc nhở là cái video bài giảng này vì lý do bản quyền của Maruchi cho nên là sẽ không được ghi lại và không được gửi cho các bác sĩ. Thì chúng tôi cũng sẽ cố gắng thử đề xuất xem, nếu mà được thì chúng tôi có thể gửi lại cho các bác sĩ, nhưng mà chúng tôi không hứa chắc, được chưa? Và xin cảm ơn các bác sĩ đã tham gia buổi hội thảo ngày hôm nay. So thank you, Dr. Min, for your presentation today, and we hope we can see you someday in Vietnam. An offline event. Hopefully. Thank you very much for inviting me. Yeah, thank you. I tried to respond to the questions, many questions written in English, but very hard to. I don't have much time. Okay. Và thầy cũng đã rất là cố gắng để trả lời các câu hỏi bằng tiếng Anh ở trên khung trả lời, nhưng mà cũng không có thể có đủ thời gian được. Thế nên mọi câu hỏi mà mọi người muốn hỏi thầy về cái chủ đề cắt chóp ngày hôm nay thì mọi người có thể trả lời, có thể nhắn soạn tin vào cái email là info@dentalpacific.com.vn thì mình sẽ dịch cái câu hỏi này gửi lại cho thầy, và thầy sẽ trả lời lại qua đường email. Tại vì bây giờ cũng là gần 12 giờ đêm bên Hàn Quốc rồi và thời gian của chúng ta thì cũng đã hết. Và xin cảm ơn tất cả bác sĩ một lần nữa. Xin chào mọi người, chúc mọi người ngủ ngon ạ. Thank you for arranging and the translation. Yeah, thank you, Dr. Tu. Thank you. You're welcome. Thank you so much. See you. Thank you. See you again. Bye. Xin cảm ơn tất cả mọi người. Xin cảm ơn tất cả bác sĩ ạ. Xin chào mọi người và chúc mọi người ngủ ngon ạ.